Lẽ thường ở đời, con người ta luôn mong muốn được sống lâu để tận hưởng cuộc sống nhiều hơn. Thế nhưng cũng có những số phận lại hàng đêm cầu trời cho mình được chết sớm. Nghịch lý ấy cũng dễ hiểu bởi người phụ nữ đó đã mang một khối u khổng lồ trên mặt suốt hơn 25 năm rồi. Từng giây từng phút trong quãng thời gian đằng đẵng ấy, bà bị tra tấn bởi những cơn đau khủng khiếp. Bà là Triệu Mùi Chài, người dân tộc Dao, ở bản Tắc, xã Tam Kim, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng. Bà có 4 đời chồng, sinh được 5 đứa con, nhưng không người nào nuôi dưỡng bà Chài cả. Năm nay đã ngoài 60 tuổi, nhưng bà và người chồng thứ tư vẫn sống cô quạnh trong hẻm núi sâu, hoang vắng. Từ năm bao nhiêu tuổi thì bà phát hiện ra cái u ở trên mặt? Đâu lắm rồi, đến đây thì 40 tuổi. Dạ, lúc 40 tuổi ạ. 40 hơn. Vâng. Lúc ấy nó to bằng nào cơ? To bằng đầu ngón tay ạ? Thế bây giờ bà có đau không? Đau. Bà đã đi khám lần nào chưa? Tôi đây không, đi ngủ không dậy rồi, không đi ăn. Bác sĩ bảo thế nào ạ? Không bảo thế nào, nó không biết gì thế nào, không nói, nhưng mà xem thì về. Thời con gái, sơn nữ Triệu Mùi Chài từng nổi danh tài sắc, làm trao đảo bao nhiêu trai bản khắp vùng. Bỗng nhiên một ngày, trên mặt bà nổi một khối u bằng ngón tay, rồi cứ thế lan rộng ra. Do gia cảnh nghèo khó và tính chủ quan, nên khi đi khám bệnh đúng một lần và bị bệnh viện trả về thì bà không dám nghĩ đến việc khỏi bệnh nữa. Và từ đó trở đi, bà chung sống với khối u nặng 67 kg trên mặt như một lẽ chẳng đặng đừng. Nhưng chẳng thể ngờ rằng cái khối u ấy lại ảnh hưởng đến cuộc sống của bà nặng nề đến thế. Đi đâu bà cũng bị xua đuổi cùng nỗi khiếp sợ. Mỗi lần xuống chợ, mọi người nhìn thấy bà là họ bỏ chạy. Thế là bà phải quấn cái khăn vào khối u. Bà đi ra chợ bằng một con mắt, đi nghiêng người thì mới nhìn được đường. Có nhiều người quen dần, rồi thì thương tình, thỉnh thoảng có giúp đỡ bà việc đồng áng. Nhưng chỉ giúp được phần nào vì họ cũng nghèo và bế tắc y hệt như gia đình bà vậy. Em có thương bà hay không? Có chứ, em rất thương. Nếu mà có gì em cũng cho nha, chả có gì. Em cũng nghèo, em cũng rất nghèo. Em thương bà ở điểm là bà cuộc đời bà không có vẻ đẹp của bà. Rất đáng thương. Mà mọi người lại sợ bà. Em có nghe nói mọi người sợ bà như thế nào không? Rất sợ lây. Thế mọi người nói là rất sợ lây. Mọi người xa lánh là một đau khổ lớn rồi. Khổ cực hơn là khối u mọc nơi hiểm ác này còn gây khó khăn trong việc sinh hoạt đời thường của bà Chài. Bà chỉ thở được bằng miệng, một bên mắt không nhìn thấy nữa. Ngay cả việc thở và nhìn còn đang khó, thì nói chi đến công việc nhà khác nữa. Cả da trán, da mặt đều bị căng vẹo, xô lệch do khối u chèn ép. Mũi thì biến mất, miệng thì bị giấu kín đến mức ai cũng phải cố lắm mới hình dung nổi nó nằm ở đâu. Cứ đến bữa, bà sẽ lách đôi đũa vào chân của khối u dài to để lùa vào miệng mình những hạt cơm được nấu từ những hạt gạo mốc meo do con trai mua cho bà từ mấy năm trước. Thế hàng ngày bố mẹ ăn cơm với gì? Hàng ngày bố mẹ cũng không dạy về xem nó thôi, là nó làm có lúc nó cũng ăn, có lâu lâu nó cũng có một búa thịt, cũng không thì rau thì toàn đi lấy của em thôi. Em làm vườn đấy thì bảo nó đi thích ăn rau gì thì đi hái, rau cải này các kiểu rau thì nó thích ăn rau gì nó khác đi hái. Hái về nấu, có lúc nó mà nó khổ quá nó lười không nấu thì ăn cơm khô. Thật may mắn cho bà Triệu Mùi Chài, sau khi thông tin về bà được đăng báo, những tấm lòng hảo tâm đã giúp đỡ bà. Bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương đã nhận tài trợ toàn bộ cho ca phẫu thuật và điều trị của bà. Vậy là các nhà báo đã đưa bà vượt 500 km đường rừng núi xuống Hà Nội chữa trị. Buổi hội chẩn hôm nay gồm các bác sĩ của Bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương Hà Nội với bác sĩ về chuyên khoa và sọ não của Bệnh viện Việt Đức
thì có một cái hội trần là bệnh nhân bị cái bệnh gọi là thoát vị màng não tủy, mà qua cái khe trán mũi, cái màng não thoát vị và các cái dịch não tủy nó cứ tràn ra, tiết ra, và càng ngày nó to dần và cách đây hơn 20 năm rồi, tới cái mức mà nó biến dạng cả cái khuôn mặt, mà các báo gọi là cái khuôn mặt rất là đặc biệt đấy. Thế và do cái phần khối u nó chèn ép làm hỏng nhãn cầu và hỏng mất một mắt. Thế và biến dạng cái khuôn mặt, mũi rồi thì môi miệng là bị biến dạng, thậm chí là cái phần xương hàm trên cũng bị tì đè và tiêu và biến dạng. Cho chuyện tiến hành của mổ sẽ dự kiến thì sẽ là cắt bỏ phần khối u bên ngoài, đồng thời lấy toàn bộ cái khối u nằm trong hộp sọ. Thì sau đó thì sử dụng vật liệu ghép và cân cơ thái dương để che phủ cái đường giò từ sọ não ra. Thế và sau đấy thì mình sẽ sử dụng cái da chán mà cái phần da bị căng ra thì khâu đóng lại toàn bộ cái tổn thương. Bước đầu là cắt khối u và khâu đóng toàn bộ tổn thương, và cuối cùng thì có thể đặt một cái đường dẫn lưu dịch não tủy ở sống lưng để cho dịch não tủy nó không gây ra cái áp lực chảy ra ngoài tiếp ở phía mặt trước. Mọi người chỉ thở dài thương cho bà Trài. Giá mà bà được chữa trị sớm hơn từ khi khối u bằng đầu ngón tay mọc trên má ngày nào, thì cuộc đời bà không phải đeo cái bọng nặng 4 đến 5 kg như bây giờ. Cuộc đời bà đã sang trang khác, số phận bà đã thay đổi bởi những tấm lòng nhân ái trong xã hội. Chính điều đó đã tìm lại được gương mặt giống người cho một người phụ nữ tận khổ mà báo chí và dư luận bao năm nay vẫn gọi là sơn nữ mặt quỷ. Hiện tại, theo thống kê của trạm y tế xã, thì trong xã có hơn 20 người điên, động kinh, tâm thần phân liệt. Họ sống lay lắt, bị xích, bị nhốt, ăn uống và vệ sinh cùng một chỗ. Hàng tháng, người nhà xuống trạm y tế lĩnh thuốc về cho uống, nhưng bệnh tình chẳng thuyên giảm là bao.